bạn là sang năm mới còn lộc nữa các bạn là có thật nhiều sức khỏe nhá, làm việc thì hăng say và nâng cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết vào nha anh em. Và năm nay chúng ta sẽ cố gắng là đoàn kết vào chứ đừng có để rời rạc đấy nha. Năm nay làm sao để phát triển mạnh hơn thế này nha, chứ không có cuối năm nay là anh thấy là không có được nha. Rồi còn chỗ nào được thì nó mất túi rồi đúng không, ít quá mày vẫn ít quá, anh cũng nghèo quá. Cầm 3 lì xì là phải sách túi mọi người như thế cầm 3 lì xì. Có mặt thì mới có nha, không có mặt là không có. Ok, rồi không quay giữ cho ai nha. Đây em. Em. Rồi em. Còn thị trường đâu. Đầu năm mới nha. Okay, em cảm ơn hai sếp nha, chúc hai sếp với lại công ty phát tài phát lộc nha. Okay. Công ty ngày càng vững mạnh hơn. Ok. Rồi đầu năm một tháng rồi, chúng ta làm có tay nè anh em. Xuân đã đến đây, gió xuân an lành, nguồn vui cùng đón xuân sang, đón câu bình an. Trời xuân thật sang trọng, xua tan lạnh xa. Hãy vui đan bao lộc tài, phước an lâu dài. Cùng vui đời ấm no, chẳng lo cơ hàng. Niềm vui bừng sáng chưa tràn khắp nơi bình an. Mùa xuân đem đến đây, tình yêu ngày mới. Gió đưa lá hoa xuân sao, đón ông thần tài. Tình yêu đến, ấp é trên môi cười. Tình yêu đến, khiến ta thêm yêu đời. Mùa xuân đến, ước mơ bay cao vời. Muốn nắm trong tay xuân nơi, vút bay ngàn trời. Thần tài đến, hãy giang tay đón mời. Thần tài đến, thắm tô trên nụ cười. Thần tài đến, ấm no cho muôn nhà. Sẽ xóa đi bao đói nghèo, thế gian an hòa. Mùa xuân đã đến đây, gió xuân an lành, nguồn vui cùng đón xuân. Tôi chúc mọi người vạn sự như ý, mọi việc thành công, sức khỏe dồi dào, gia đình tiền quá trời.